Chiều ngày 6 tháng 10, Ủy ban Kiểm tra Quận ủy tổ chức hội nghị sơ kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng 9 tháng, triển khai nhiệm vụ 3 tháng cuối năm. Tới dự có đồng chí Nguyễn Hồng Vinh, Phó Bí thư Thường trực Quận ủy, cùng dự có lãnh đạo phòng nghiệp vụ 3 Ủy ban Kiểm tra Thành ủy. 9 tháng qua, bám sát sự chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, Ủy ban Kiểm tra các cấp làm tốt công tác tham mưu giúp cấp ủy xây dựng chương trình kiểm tra giám sát năm 2020, bảo đảm trọng tâm trọng điểm, bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương đơn vị. Các cấp ủy Đảng đã kiểm tra 60 tổ chức Đảng và 50 đồng chí cấp ủy viên, cấp ủy cơ sở giám sát 45 chi bộ trực thuộc và 36 đảng viên. Ủy ban Kiểm tra các cấp cũng đã kiểm tra 65 tổ chức Đảng, giám sát 64 tổ chức Đảng và 20 cá nhân. Nội dung kiểm tra giám sát của cấp ủy và Ủy ban Kiểm tra các cấp tập trung chủ yếu vào việc thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ, nguyên tắc sinh hoạt đảng, giữ gìn đoàn kết nội bộ, quản lý rèn luyện đảng viên, thực hiện nhiệm vụ đảng viên, công tác lãnh đạo chỉ đạo và thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, xây dựng quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy nhiệm kỳ 2015-2020. Qua đó kịp thời chỉ đạo chấn chỉnh, rút kinh nghiệm đối với những tổ chức đảng đảng viên chưa thực hiện tốt những nội dung được kiểm tra giám sát. Trong 9 tháng, không có trường hợp nào bị thi hành kỷ luật trong Đảng. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận về những tồn tại, hạn chế trong công tác kiểm tra giám sát tại các địa phương đơn vị, đồng thời chỉ rõ nguyên nhân, đề xuất giải pháp khắc phục trong thời gian tới. Để thực hiện tốt công tác kiểm tra giám sát, 3 tháng cuối năm, Ủy ban Kiểm tra các cấp tiếp tục chủ động nắm tình hình, thu thập thông tin, phát hiện dấu hiệu vi phạm để xây dựng kế hoạch và tiến hành kiểm tra đảng viên và tổ chức đảng cấp dưới khi có dấu hiệu vi phạm, đồng thời phối hợp với các ngành chức năng giải quyết có hiệu quả đơn thư tố cáo khiếu nại đối với tổ chức đảng đảng viên theo thẩm quyền, chủ động giải quyết tốt các vụ việc phát sinh.